Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em nhé. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Thì lâu lắm rồi tôi không làm video về đá event, chắc anh em cũng nhớ lắm nhỉ. Nhân tiện tôi đang cày thẻ vàng để làm phần 2 mở cầu thủ champion thì tôi sẽ quay luôn video đá event đợt này cho anh em xem. Như tôi đã nói ở các clip trước thì tôi đã hạ xuống Tier 2 để cho dễ đá, không biết event lần này có liên quan đến Tier hay không. Như các bạn đã thấy event vừa mới ra mắt thì tôi đã quay làm clip luôn. Nhiều anh em bảo rằng nên đá event vào tầm cuối sự kiện thì sẽ dễ đá hơn. Nhưng đó không phải là cái chất trong cơ thể của tôi. Và tôi muốn càng khó càng tốt nên vừa game mới ra sự kiện tôi quay clip cho anh em xem luôn. Với mong muốn gặp được khắp bờ rồ để nâng cao kỹ năng và học hỏi. Hình như event lần này là mình được chọn câu lạc bộ như cái tên của event làm phở danh challenge thì các câu lạc bộ đều đến từ nước Pháp. Chúng ta sẽ chọn một câu lạc bộ để thi đấu. Nhưng ngoài ra đội hình hiện tại của mình có rating từ 60 trở lên, đồng thời sẽ có 5 lượt để tham gia. Tức là các bạn sẽ có 5 mạng trong sự kiện lần này. Nhà phát hành khá là thoải mái và thoáng tay đấy chứ nhỉ. Trong sự kiện lần này Percy Gigi thực sự là ao trình. Tôi khẳng định chắc phải đến tầm 80% anh em sẽ chọn Percy Gigi luôn. Nhưng để cho video trở lên thú vị hơn tôi sẽ chọn một đội khác ngoài Percy Gigi, và trong đây đội tôi thấy có tiếng sau Percy Gigi đó là Monaco và Marseille. Tôi khá ấn tượng với cổ động viên của Marseille, rất là chất chơi và hổ báo lên tôi sẽ quyết định chọn câu lạc bộ Marseille anh em nhé. Nào chúng ta cùng xem qua đội hình của Marseille có những anh hùng hào kiệt nào. Nhìn qua cái đội hình này thấy cũng khá là ok đấy chứ. Có Rabiot là thẻ vàng cũng khá nổi tiếng và Greenwood một cầu thủ đã từng là con cưng của Man United, nhưng dính đến tệ nạn nên đành rời xa đỉnh cao của sự nghiệp. Chúng ta sẽ đi vào chi tiết của từng cầu thủ. Tôi mong rằng sẽ có nhiều cầu thủ có tốc độ nhanh, nhưng có vẻ không khả quan khi lực lượng dự bị khá là mỏng với những cầu thủ khá chậm chạp thế này gặp PSG chỉ có toang thôi. Chưa kể sơ đồ chiến thuật 4-1-2-3 này tôi chưa từng đá bao giờ, cũng không biết rằng nó có điểm mạnh về tấn công biên hay không. Nhưng trông có vẻ hàng tiền vệ khá mỏng nên khả năng việc cầm nhịp tuyến giữa để phát động bóng là rất khó khăn. Bảo đội hình mà sơ đồ 4-4-2 hoặc 3-4-3 thì còn có hy vọng, chứ tầm này thì chỉ có hiến 3 ván thắng cho các anh em khác thôi. Cứ coi như nghịch dại một lần đi anh em ơi, hu hu. Thực sự dàn cầu thủ này tôi đã xem qua rồi, hàng tiền đạo thì khá chất lượng với những con hàng chạy rất nhanh, nhưng hàng hậu vệ lại cực kỳ chậm chạp, chỉ số chạy và mất tốc chỉ dao động tầm 60 đến đâu 7 mà thôi. Thế này thì làm sao mà ngăn cản được hàng tiền đạo siêu khủng của Percy Gigi đây? Có lẽ tôi chọn Monaco khéo còn ngon hơn cái đội này thôi, đành chấp nhận vậy, đã đâm lao rồi thì phải theo lao thôi. Quên mất tôi chưa phổ biến thể lệ event này cho anh em biết. Đó là chúng ta cần phải đạt được 5 trận thắng, 7 trận thắng và 9 trận thắng để nhận các phần quà. Trong đó có thẻ vàng để chúng ta có thể gia tăng cơ hội nhận được cầu thủ champion. Ngoài ra chúng ta sẽ có 3 mạng, tức là có thể có quyền được thua 2 trận anh em nhé. Nên chẳng may có thua 1-2 trận cũng không phải lo, còn thở là còn gỡ. Thôi không nói nhiều nữa, chúng ta vào trận đầu tiên thôi nào. Và đối thủ đầu tiên tôi phải đối đầu không nằm ngoài dự đoán, đó chính là Percy Gigi. Mẹ nhìn của đội hình thấy chênh lệch vãi chưởng. Một bên thì full xanh, một bên thì gần full vàng. Cái gì đây, sao màu áo lại giống nhau thế này, khó mà phân biệt được. Trận đấu bắt đầu trong hiệp 1 này, đội tuyển Percy Gigi là đội giao bóng trước. Ở phút thứ 16 của trận đấu, đội tôi đang là người cầm bóng. Bóng được chuyển lên cho Jonger, nhưng anh ta đã để cầu thủ đội bạn cướp bóng ngay phần sân nhà. Và Dembele dẫn một mạch về phía khung thành, tung ra cú dứt điểm đánh bại thủ môn đội tôi. Tỷ số là 1-0 ở phút thứ 20 của trận đấu. Cơn ác mộng dần đến rồi đây. Tiếp tục sau pha giao bóng, đội tôi thực hiện một pha tấn công nhưng bị đội bạn bắt bài. Và what the fuck, cái gì đây, sao lại đơ thế này, thôi ăn xít rồi. Biết ngay mà lần này là Kvaratskhelia đã dứt điểm nâng tỷ số lên 2-0. Sao mạng lag khó hiểu thật sự. Ôi quỷ thần ơi, thì ra là tôi chơi bằng dữ liệu di động cho mượt. Nhưng vô tình lúc đó lại có người gọi đến nên mạng sẽ tự động bị ngắt. Qua đó tôi đã bị văng game và bị xử thua trận vừa rồi. Chơi đầu bị kẹt rồi thì đôi làm sao ra được đây. Thôi tôi tự nhủ với bản thân là không sao, mới thua có một trận thôi, trận tới làm lại. Và tôi nhanh chóng tìm đối thủ tiếp theo của mình, mong lần này không phải Percy CC. Nhưng kết quả nào trời trao của ấy vẫn lại là PSG. Trận đấu bắt đầu ôi của áo giống nhau quá khiến tôi giao bóng nhầm. Mâu thật sự tôi phải tìm hiểu nguyên nhân sao áo lại giống nhau mới được. Phút thứ 24 đội tôi có một pha tấn công, bóng được chuyển xuống cho Goji. Anh ta thoát được sự theo kèm của hậu vệ đội bạn nhưng tung ra cú sút trúng vào xà ngang. Bóng được phá ra đúng vị trí của Benacer ở tuyến 2 nhưng cú sút của anh ta không đi trúng đích. Quá đáng tiếc cho đội tôi trong pha này. Phút thứ 40 đội tôi tiếp tục tấn công. Bóng được chuyển ra biên, sau đó cất vào trong Greenwood bật cao nên đánh đầu. Nhưng bóng đi quá nhẹ, trúng vào vị trí của thủ thành Donnarumma. Tỷ số vẫn là 0-0. Phút thứ 53 đội tôi tiếp tục tấn công. Lại là Goji, trong pha bóng này anh ta đã bị đẩy ngã. Nhưng trọng tài không thổi phạt, liệu có mô tài ở đây không vậy? Chứ pha này thường sẽ là một của pen hoặc một của phạt. Không lâu sau đó, phút thứ 60 đội bạn có pha tấn công đầu tiên. Người đang dông bóng là Neves. Anh ta dốc một phát về thẳng khung thành mà không gặp phải sự truy cản nào của hậu vệ đội tôi. May mà thủ môn đã chơi tốt, cứu một bàn thua trông thấy. Hậu vệ đội tôi cứ như mơ ngủ đấy anh em nhỉ. Sau đó đội tôi chịu một cuộc phạt góc nhưng không có gì nguy hiểm khi bóng đã được phá ra.
Phút thứ 79 đội tôi được hưởng của phạt, tôi thực hiện theo bài khi bóng được chuyển ra biên sau đó chuyển vào giữa. Tiếc là cú căng ngang vào đã không thành công. Lẽ nào trận này sẽ hòa? Đội bạn tấn công rất ít nhưng rất nguy hiểm trong những pha tấn công. Như quả này không hiểu sao tôi đang điều khiển hậu vệ này để theo kèm Kvaratskhelia nhưng lại bị nhảy ngay sang hậu vệ khác ở đó rất xa, khiến cho tiền đạo đội bạn rất thoải mái dong bóng về khung thành đội tôi và ghi bàn mở tỷ số 1-0 ở phút thứ 89. Thế này là đóng hòm luôn cái trận đấu rồi chứ còn mở tỷ số gì nữa. Mẹ cay thế nhỉ. Hiệp 2 có 2 phút bù giờ là quá ít. Như vậy đội tôi nhận trận thua thứ 2 liên tiếp. Nhìn qua thông số khá là cân bằng nhưng các tiền đạo của tôi thì tận dụng cơ hội kém, còn hậu vệ thì thi đấu như mơ ngủ. Giờ chỉ còn một mạng duy nhất, không biết là cầm cố được đến bao giờ hay là từ bỏ luôn ở ván tiếp theo nhỉ. Nói trêu anh em thế thôi, còn một mạng tôi cũng sẽ chiến đấu cho anh em xem. Ôi rồi ôi, lại là Percy, ghi tha cho em đi mà. Tôi lại quên vấn đề đổi áo đấu rồi, hình như là tôi mốt áo đấu lên khi vào đã event nó hiện luôn áo đấu tôi mốt chứ không hiện áo đấu câu lạc bộ tôi đã chọn. Khó nhìn vãi chưởng, chuyện sau phải đổi mới được. Cứ bị quên ấy. Phút thứ 10 đội tôi có một pha tấn công. Bóng rất nhanh chóng được chuyển xuống cho Barrios và anh ta đã băng xuống rất thoáng nhưng cú căng ngang vào thì lại không có cầu thủ nào của đội tôi tiếp ứng. Qua đó bỏ lỡ một cơ hội rất ngon ăn. Đội tôi chỉ gáy được vài phút đầu thôi, chứ sau đó bị đội bạn ép sân liên tục. May mà trận này các hậu vệ đội tôi chơi khá tốt, không còn mơ ngủ như trận trước nữa, chứ không thì chắc phải thua 3-4 bàn rồi. Ngay đầu hiệp 2 đội tôi có một pha tấn công, bóng được truyền xuống cho cầu thủ ở biên, sau đó anh ta truyền vào cho Goji. Anh ta không sút luôn mà truyền xuống cho Zonziger. Quả này thì quá ngon ăn rồi, không thể bỏ lỡ được. Tỷ số là 1-0 cho Marseille. Phút thứ 60 đội tôi tiếp tục có một pha phối hợp rất ăn ý. Bóng lại được chuyển ra biên cho Goji. Anh ta băng xuống sau đó chuyển vào cho Rabiot nhưng cú sút rất căng của cầu thủ này đã bị thủ môn đội bạn cản lại. Phút thứ 65 đội bạn có một pha tấn công sắc bén. Kvaratskhelia bên cánh trái băng xuống rất nhanh, rồi chuyển vào trong cho Ramos bật cao lên đánh đầu. Thủ môn đội tôi bó tay và tỷ số được quân bình là 1 đều. Chả nhẽ tôi sẽ bị lật kèo sao? Không sao, còn đến 25 phút cơ mà cứ bình tĩnh mà đá. Trong pha bóng này, bóng xuất phát từ vị trí thủ môn đội tôi. Sau 1-2 đường chuyền thì Goji đã đỡ được bóng mà băng xuống rất thoáng. Quan sát thấy Greenwood băng lên, anh ta liền chuyền bổng vào. Trông thấy không ai kèm, Greenwood đã đánh đầu tung lưới đội bạn ở phút thứ 86. Chiến thắng đã rất gần rồi, cố gắng cầm cự vài phút nữa thôi. Như vậy thời gian còn lại là không đủ để đội bạn ghi tên bàn thắng. Đội tôi đã giành chiến thắng 2-1 trong một thế trận áp đảo hoàn toàn. Chết hụt thường được sống dai mà anh em cứ đặt niềm tin vào tôi nhé, he he. Còn lần này tôi đã nhớ ra vụ áo đấu nên đã quyết định và xóa đi cái áo Nhật Bản mà tôi đã mốt, chứ không thì khó phân biệt với áo PSG lắm. Sau khi hoàn thành các thủ tục, tôi tiếp tục tiến vào trận đấu thứ tư của mình. Lần này không biết là gặp đội nào đây. Ôi phê vãi, lần này là gặp BZ. Nhìn sơ qua đội hình thì đội tôi có phần nhỉnh hơn một chút, khả năng trận này sẽ dễ hơn các trận trước rồi, chia nhất định phải giành chiến thắng. Nhưng tôi để ý rằng có vẻ mấy câu lạc bộ của Pháp hay thích đá sơ đồ 4-1-2-3 anh em nhỉ. Khi BZ cũng đang chơi sơ đồ đó, nhưng với bản thân tôi thì tôi thấy sơ đồ này khó đá vãi chưởng. Khả năng sơ đồ này tấn công trung lộ là hợp lý bằng các đường chọc khe, chứ đá biên thì không đá nổi khi các cầu thủ có thiên hướng ra hỗ trợ biên là rất ít. Nên anh em nào chọn những đội có sơ đồ 4-1-2-3 này thì cần lưu ý nhé. Ngay phút thứ 15 của trận đấu, đội tôi có một pha tấn công. Liên tục là những pha ban bật nhỏ lẻ, rất nhanh và chính xác. Bóng cuối tới chân Goji và anh ta có đường truyền vào cho Gongerzi ghi bàn mở tỷ số 1-0 cho Marseille. Bàn thắng đến từ rất sớm, chắc chắn gánh nặng sẽ được cởi bỏ, lối chơi sẽ trở nên thanh thoát hơn với đội tôi, hi hi. Những phút sau đó đội bạn có một chút phản kháng nhưng tất cả những pha tấn công đều bị đội tôi bắt bài và hóa giải một cách dễ dàng. Ngay đầu hiệp 2, thủ môn đội tôi đã có một pha phát bóng không tốt để cho đội bạn dễ dàng phối hợp. May ở trong pha bóng này thủ môn đã kịp sửa sai, chứ không thì toang ngay lập tức. Của phạt góc sau đó thì không có gì nguy hiểm khi bóng đã được phá ra. Tỷ số vẫn được bảo toàn 1-0 nghiêng về đội tôi. Có vẻ thời gian nghỉ giữa hiệp giúp đội bạn bàn lại chiến thuật và chơi thanh thoát hơn. Khi tiếp tục đến phút thứ 65, tận dụng những pha phòng ngự không tốt của đội tôi, đội bạn đã gỡ hòa đưa trận đấu về mạch xuất phát. Cứ đá thế này khéo đội tôi lại thua mất thôi. Chưa dừng lại ở đó, đội bạn tiếp tục tạo ra sức ép nhưng cuộc phạt góc này không có gì nguy hiểm. Bù lại đội tôi có một pha phản công, bóng được chuyển ra biên trái cho Luis. Không có ai theo kèm, anh ta băng xuống rất nhanh xong chuyền vào trong. Đường chuyền thứ nhất thì không tốt nhưng đường chuyền thứ hai đã tốt hơn. Và Greenwood băng vào dứt điểm nâng tỷ số lên 2-1 ở phút thứ 88 của trận đấu, chấm dứt mọi hy vọng của đội bạn. Thế trận xoay chuyển rất nhanh chỉ trong một tình huống khi đội bạn không tận dụng được pha phạt góc. Như vậy đội tôi đã có chiến thắng thứ hai. Liệu kỳ tích có xảy ra khi cầm một đội hình yếu và chỉ còn một mạng duy nhất, tôi có thể giành được 9 chiến thắng hay không? Nếu điều đó xảy ra thì điên vãi lờ anh em ạ.
Tôi rất háo hức với điều đó nên không để mất thời gian tôi liền tìm luôn đối thủ tiếp theo của mình. Và lần này lại quay trở về với tình cũ đó là Percy Gigi. Tôi tự an ủi bản thân mình rằng chắc trận này sẽ ổn thôi hu hu. Đó nhìn áo giờ trông khác biệt hẳn thế mới dễ đá. Chứ như áo cũng méo phân biệt được luôn, toàn truyền sai địa chỉ. Đội bạn sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Phút thứ 7 của trận đấu đội bạn có một pha tấn công Fabian Ruiz truyền xuống cho Ramos. Sau một pha độc diễn của mình, Ramos tung ra cú sút quyết đoán mở tỷ số 1-0 cho PSG. Đội tôi quay lại chấm giao bóng. Tôi thực hiện bài giao bóng như ở số hôm chủ nhật tôi bảo các bạn. Và lần giao bóng này rất là hoàn hảo khi bóng liên tục được luân chuyển ra biên và ban bật qua lại với nhau, khiến cho hậu vệ đội bạn không theo nổi. Sau đó là một pha chuyền vào của Gonziger. Bên trong Luis bật cao lên đánh đầu cận thành. Tỷ số được gỡ hòa là 1-1. Tia hy vọng lại được thắp lên rồi he he. Nhưng hậu vệ đội tôi vẫn mắc sai lầm từ trận này qua trận khác. Khi lần này họ để mất bóng ngay phần sân nhà và giúp cho Ramos băng lên dứt điểm. May mà thủ môn của tôi đã chơi tốt nên chỉ phải chịu thêm của phạt góc. Của phạt góc này cũng rất là may mắn. Khi cầu thủ đội bạn có cơ hội dứt điểm rất tốt nhưng đã không thể đánh bại được thủ môn và hậu vệ đội tôi. Tỷ số vẫn được giữ nguyên là 1-1. Sau bàn gỡ hòa của đội bạn liên tục tấn công và đội tôi chỉ biết có cụm về phòng ngự. Trận đấu này thực sự khó khăn. Sang tới đầu hiệp 2 đội tôi có một pha tấn công nhưng đã bị đội bạn dễ dàng hóa giải. Tấn công thì bế tắc, phòng ngự thì hớ hênh. Giờ phải làm sao đây hả anh em ơi? Phút thứ 76 của trận đấu tiếp tục là một pha sai lầm của cầu thủ đội tôi khi có pha chuyền bóng không tốt để đội bạn cướp lại bóng vật thực hiện một pha tấn công. Ôi pha bóng này tôi không biết bình luận như thế nào nữa, anh em tự xem và tự chiêm ngưỡng. Một pha phối hợp quá đẳng cấp của đội bạn. Trận này nếu tôi có thua thì cũng là xứng đáng thôi, không có gì phải bàn cãi nhiều cả. Tỷ số là 2-1 cho PSG. Chưa dừng lại ở đó, đội bạn vẫn tiếp tục hiếp dâm đội tôi. Vào phút thứ 88, một pha sút xa đẳng cấp của Lee Kang-in. Khi một cầu thủ châu Á hay còn gọi là đứa con tinh thần của đội tôi đã phản bội tôi ở event lần này. Thế thì mất suất đá chính ở câu lạc bộ anh Sian Onser ta em nhé. Cái điếu gì vậy, vẫn quyết định không tha anh em ạ. Đội bạn vẫn tấn công, may mà cú sút này không đi vào lưới, không thì số đã là 4-1. Và hết giờ 3-1 cũng là kết quả cuối cùng của trận đấu. Đội tôi bị ép sân hoàn toàn không có cửa bật. Như vậy lần thứ nhất tham gia event bằng thử thách chọn đội hình yếu hơn Percy Gigi đã không thành công. Do gặp một vài yếu tố vừa khách quan cũng vừa chủ quan. Khi trận thứ nhất thì lại bị một cuộc gọi gián đoạn. Còn các trận sau thì có trận thua do không tận dụng tốt các cơ hội mình tạo ra, còn có trận thua tâm phục khẩu phục như trận vừa này. Thôi thì thua kèo này ta bày kèo khác. Người ta có câu đi đêm làm có ngày gặp ma nên không mạo hiểm nữa. Lần này tôi sẽ chọn PSG. Với hàng loạt cầu thủ chất lượng cùng chiến thuật 4-3-3 tôi đã từng chơi qua, cộng thêm việc vừa tôi đã thua lần thứ nhất trong event khiến tôi không thể nuốt trôi cục tức này. Vì vậy lần này tôi sẽ đem PSG đi hủy diệt cả cái event cho anh em xem. Mấy anh em mười mấy triệu điểm bơi hết vào đây để tôi xả giận cho đã. Của thực đang cầm đội hình Marseille mà qua cầm đội hình Percy Gigi thực sự là rất xứng tay anh em ạ. Khả năng lần này đã 9 trận win cả 9 mất thôi hi hi. Như tôi đã nói với anh em thì chúng ta cần phải hiểu về các cầu thủ để qua đó có một chiến thuật chơi hợp lý. Ví dụ như tôi thấy rằng việc Dembele chạy rất nhanh nên tôi sẽ đưa ra cánh. Sau đó thấy Ramos có những thông số của một tiền đạo cắm tốt hơn Đâu Khuê nên tôi quyết định cho Ramos vào sân. Còn các vị trí khác khá là tốt nên tôi giữ nguyên. Tôi chỉ hơi ngại tuyến tiền vệ một chút, do mọi chỉ số về tốc độ của các cầu thủ ở tiền vệ hơi thấp, không biết có tranh chấp được không đây. Thôi kệ đi, đằng nào thì mình cũng đang cầm đội hình mạnh nhất trong event này rồi, nên tôi bước vào trận đấu đầu tiên của mình luôn. Và rất quen mặt thôi, lại là PSG, nhưng lần này tôi quay trở lại với tâm thế khác. Khi đội hình tôi cầm không phải là Marseille nữa mà cũng là PSG. Tâm này thì chẳng ngán bố con thằng nào cả hi hi. Gầy thế thôi chứ cũng rén phết đấy anh em ạ. Trận đấu bắt đầu. Trong hiệp 1 này đội tôi sẽ là đội giao bóng trước. Ngay phút thứ 5 đội tôi đã có một pha tấn công. Trong pha bóng này bóng được truyền ra biên, sau đó Nuno Mendes truyền vào cho Vitinha. Tiếp tục Vitinha căng vào cho Dembele ở phía trong. Quả bóng vàng tương lai tung ra một cú sút cháy lưới đội bạn. Tỷ số là 1-0 cho Toku Dachan he he. Phút thứ 11 đội bạn cũng có một pha tấn công nhưng cú sút của Ramos là chưa chính xác. Đội bạn thuộc cách chơi rất rắn khi liên tiếp là những pha xọa bóng ác ý. Và rồi phút thứ 35 sau một pha xọa bóng từ phía sau rất thô bạo của Ba Trông ngăn cản đi một pha có thể dẫn tới bàn thắng của đội tôi. Vì vậy anh ta nhận một chiếc thẻ đỏ trực tiếp, đồng nghĩa với việc đôi bạn chỉ còn 10 người trên sân. Đây là một cơ hội tốt để đội tôi giành được chiến thắng trong trận ra quân. Cú đá phạt sau đó của Kvaratskhelia là chưa đủ hiểm để đánh bại thủ môn đội bạn. Tuy chỉ chơi với 10 người nhưng đội bạn cũng có những giây phút phùng lên. Ví dụ như ở phút 44 họ có một pha tấn công nhưng không thành nên giúp cho đội tôi có một pha phản công nhanh. Và chỉ với một vài đường chuyền bóng đã ở gần với gôn của đội bạn. Trong tình huống này Dembele có một pha dọn cỗ cho Ramos. Nhưng không hiểu sao Ramos đã không thể ghi bàn trong một cơ hội 10-10 như này. Toàn là tự hủy vậy các sếp ơi. Phút thứ 58 của trận đấu đội tôi tiếp tục có một pha tấn công.
Bóng được chuyền xuống cho Dembele ở cuối biên. Sau đó anh ta chuyền vào cho Vitinha nhưng cú sút của tiền vệ này đã không đánh bại được thủ môn đội bạn. Đội tôi tiếp tục có bóng và người dứt điểm cuối cùng là Fabian Luiz. Cú sút ở ngoài vòng 16m50 nhưng đi đúng vào vị trí thủ môn đội bạn. Tỷ số vẫn là 1-0. Phút thứ 68 đội bạn có một pha ném biên sát với khung thành đội tôi. Sau đó Dembele chuyền vào trong nhưng đã bị hậu vệ đội tôi cản lại. Đồng thời đội tôi tổ chức một tình huống tấn công rất nhanh. Dembele của đội tôi đã băng lên và chuyền vào cho Kvaratskhelia đang băng xuống. Trong một thế không bị ai kèm, anh ta có cú sút một chạm quyết đoán đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 2-0. Có vẻ như tinh thần đội bạn đã xuống khi phút thứ 76 đội tôi dễ dàng cướp lại bóng và thực hiện một pha tấn công. Tiếc là cú đẩy bóng cuối cùng của Zamosi là hơi dài. Sau đó tôi cũng không hiểu tại sao khi bóng tới chân của Emily, tôi thực hiện một cú sút nhưng anh ta lại chuyền bóng vào phía trong. Và để đội bạn dễ dàng hóa giải được pha bóng này khó hiểu thực sự. Thực sự tinh thần đội bạn đã xuống rõ rệt khi đội tôi dễ dàng thực hiện được những pha tấn công như thế này. Chỉ tiếc là những đường chuyền cuối cùng lại chưa chính xác. Liên tục là những pha ban bật rất nhanh nhưng chỉ thiếu một điều đó là bàn thắng. Cuối cùng đội bạn cũng đã tự rời khỏi trận đấu một thế trận quá áp đảo. Chiến thắng nào hoàn toàn xứng đáng với đội của tôi mà nhìn kỹ lại Erik ten Hag làm sao có thể thắng được The Kuderchan he he. Tinh thần đã quay trở lại, sĩ khí lên cao, không để chậm trễ nữa tôi tiếp tục tiến quân tới trận địa tiếp theo. Lần này lại là PSG, khả năng lại là bại tướng tiếp theo của tôi thôi anh em à, hi hi. Hiệp 1 này đội bạn sẽ là đội giao bóng trước. Phút thứ 8 của trận đấu đội tôi có một pha tấn công. Bóng được chuyển ra biên cho Dembele. Sau đó anh ta cất bóng vào cho tiền đạo người Guzian. Tiếc là cú đánh đầu của khứa này đã đi không hiểm. Qua đó không thể đánh bại được thủ môn Dozamuna của đội bạn. Hai đội liên tục ăn miếng trả miếng khi phút thứ 15 của trận đấu đội bạn cũng có một pha tấn công nhưng đã bị ngăn lại. Thực sự hàng hậu vệ của PSG chơi rất là tốt chứ không mơ ngủ như Marseille. Sau đó đội tôi dần ép sân trở lại. Phút thứ 35 Ramos có đường truyền vào cho Dembele nhưng không thành. Như vậy hiệp 1 kết thúc với tỷ số là không, đều báo hiệu hiệp 2 sẽ đầy rực lửa. Và đúng như vậy, khi mới đầu hiệp 2 tôi đã có pha tấn công đầu tiên và trong cơ hội đối mặt với thủ môn Neves không thể giành chiến thắng. May bóng bật ra đúng vào vị trí của Dembele và nhiệm vụ của khứa này rất là dễ khi đệm bóng vào lưới trống. Tỷ số là 1-0 cho đội của The Kuderchan. Như tôi đã nói, trong hiệp 1 đội bạn cũng không phải dạng vừa khi sau bàn thua họ tấn công trở lại, nhưng pha tấn công không thành, qua đó tạo điều kiện rất tốt cho đội tôi phản công nhanh. Người đang cầm bóng là Dembele, anh ta chuyền vào cho Ramos. Hai cầu thủ này liên tục ban bật với nhau khiến hàng phòng ngự đội bạn rối tung mít mù lên. Và bóng lăn tới vị trí của Nuno Mendes đã đứng ngay khung thành đội bạn từ chiều để giật cót ghi bàn nâng tỷ số lên 2-0 cho đội tôi. Khứa Mendes này là hậu vệ mà trong pha tấn công đứng cao vãi, lại đứng tận ở vạch vôi của khung thành đội bạn như kiểu là hậu vệ đội bạn ấy. Hai vãi trưởng. Chưa dừng lại ở đó, phút thứ 70 đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Bóng chuyển ra biên cho Dembele tăng tốc, sau đó anh ta chuyền bóng vào trong. Kvaratskhelia là người đón bóng, anh ta đánh đầu ngược lại cho Ramos ghi bàn nâng tỷ số lên 3-0. Chấm dứt hy vọng của đội bạn, quá hủy diệt luôn anh em ơi. Sau đó đội tôi chủ động chơi lùi sâu để bảo toàn tỷ số, nhường lại thế trận cho đội bạn. Và phút thứ 78 đội bạn cũng có bàn thắng rút ngắn tỷ số xuống còn 1-3. Nhưng có lẽ chiến thắng vẫn sẽ không tuột khỏi tay của tôi đâu nên anh em yên tâm nhé. Tiếp tục là một pha theo hoa dệt gấm của đội tôi ở phút thứ 83. Lần này người tung ra cú sút là Emily nhưng thủ môn đội bạn đã xuất sắc cản phá được đội tôi chỉ có một quả phạt góc. Của phạt góc sau đó thì không có gì nguy hiểm cả. Hiệp 2 có 2 phút bù giờ và đây sẽ là pha bóng cuối cùng của đội bạn. Trong pha bóng này họ đã ghi bàn rút ngắn tỷ số xuống còn 2-3. Người ghi bàn là Fabian Luiz. Trận đấu kết thúc đội tôi đã giành chiến thắng 3-2. Nếu ai chỉ nhìn vào tỷ số thì tưởng đây là trận đấu rất kịch tính nhưng thực chất trận đấu đã được định đoạt ở phút thứ 70 rồi. Lại một trận đấu áp đảo của đội tôi. Như vậy chúng ta đã có chiến thắng thứ 2 trong lần thứ 2 tham gia event này. Và phần 1 của event lần này đến đây là kết thúc. Trong phần 1 này chúng ta đã thất bại lần đầu tiên khi cầm đội hình Marseille thi đấu. Nhưng lần 2 tham gia chúng ta cầm PSG đã khởi sắc hơn. Muốn biết khởi sắc hơn như nào thì hẹn gặp lại anh em vào chiều mai với phần 2 sẽ gồm những tình tiết hấp dẫn hơn rất là nhiều. Cảm ơn anh em đã xem clip đến thời điểm này, chúc anh em có thật nhiều sức khỏe. Bye bye. Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn.